Gửi tôi của năm cũ. Xin chào cậu, là tôi đây. Tôi của năm cũ đây. Tôi viết những dòng này gửi cho cậu vào những ngày cuối cùng của năm cũ. Vào những ngày tôi chợt nhận ra, có lẽ tôi nợ tất cả mọi người một lời cảm ơn, một lời xin lỗi. Tôi so với năm trước đó đã trưởng thành lên rất nhiều. Tôi đã học cách chấp nhận mọi chuyện trên thế gian này. Không phải lúc nào cũng tuân theo một quy tắc định nghĩa. Cũng chẳng phải lúc nào cũng theo ý của mình. Tôi của năm nay theo đuổi những điều còn dang dở, những ước mơ, những hoài bão, những thứ lấp lánh mà tôi luôn ước nguyện. Xin gửi đến chính mình một lời cảm ơn. Cảm ơn vì đã cùng nhau đi qua ngày tháng. Cảm ơn vì đã đến được đây, đến với những ngày cuối cùng. Cũng xin lỗi vì đã làm tổn thương chính mình, đã đôi lần hờ hững với những người xung quanh, đã phạm phải những sai lầm khiến cả đời này hối tiếc. Xin lỗi vì luôn làm cho chính mình không vui. Xin lỗi vì đã tạo cho chính mình quá nhiều áp lực. Xin lỗi vì luôn quan tâm người khác mà quên đối xử tốt với bản thân. Xin lỗi vì luôn nói xin lỗi người khác mà quên đi chính mình. Gửi cậu tôi của năm mới. Hy vọng cậu có thể đạt được ước nguyện của bản thân. Hy vọng cậu có thể sống một đời bình yên, êm ấm. Hy vọng cậu sớm tìm được một người phù hợp với mình. Mong cho mọi trắc trở sẽ qua đi. Mong cho gia đình và những người xung quanh ta sẽ ngập tràn vui vẻ. Hy vọng cậu sẽ hạnh phúc. Thân gửi cậu tôi của năm mới.